Chào tất cả các bạn. The Thing là bí danh dùng để gọi một loài sinh vật ngoài hành tinh không mấy thân thiện và là nhân vật phản diện chính nổi tiếng trong truyện ngắn Who Goes There do một nhà văn đã quá cố tên là John Campbell sáng tác, và tác phẩm xuất bản lần đầu tiên vào năm 1938. Câu chuyện này được John Carpenter dựng thành phim điện ảnh vào năm 1982 và phần tiền truyện được ra mắt năm 2011. Chúng ta cùng khám phá con quái vật này nhé. Về nguồn gốc của The Thing là một bí ẩn. Nó ở trong một con tàu vũ trụ bị rơi trên vùng đất lạnh giá ở Nam Cực vào khoảng 100.000 năm trước. Trong khi đang cố gắng để trốn thoát thì bản thân lại bị đóng băng. Tuy nhiên vào năm 1982, chiếc tàu vũ trụ này và Thing được một nhóm gồm những nhà thám hiểm hoặc nghiên cứu người Mỹ và Na Uy tìm thấy dưới sự chỉ đạo của tiến sĩ Sander Halverson từ trạm Thule. Người này đã thuê nhà cổ sinh vật học của Đại học Columbia Keith Lloyd đến để lấy mẫu máu của loài sinh vật này khi nó được mang đến trạm nghiên cứu trong trạng thái đóng băng. Nhưng sau buổi tối ngày hôm đó, Thing đã thoát khỏi khối băng và giết chết chú chó Alaska của Lars tên là Jet. Sau đó bản thân nó bị thiêu sống trong khi đang nuốt chửng Henrik. Tuy nhiên khi tổ chức một cuộc khám nghiệm tử thi trên xác của sinh vật ngoài hành tinh đã cháy xém này, cho thấy các tế bào của Thing vẫn còn sống và đang trong quá trình đồng hóa Henrik. Về cấu tạo sinh học, ban đầu The Thing xuất hiện với một bản thể duy nhất. Mọi tế bào trong cơ thể nó đều tự điều khiển và hoạt động độc lập. Loài vật này có khả năng tạo ra nhiều con quái vật tương tự thông qua quá trình đồng hóa, ký sinh và lây nhiễm. Ngoài ra, mỗi con quái vật khi được sinh ra sẽ có hình dạng hoàn toàn khác nhau và không có con nào có hình dạng nhất định mà người ta thường hay gọi là hình dạng thực sự cả. Rất có thể Thing là loài sinh vật xâm lấn có quá trình đồng hóa được thực hiện ở cấp độ di truyền. Bản chất thay đổi hình dạng của nó mang nghĩa là một loài sinh vật có thể giống với loài sinh vật mà bản thân nó đã sao chép hoặc đang trong quá trình sao chép. The Thing còn có khả năng tự phục hồi sau những sát thương nghiêm trọng và cũng không bị thương tổn bởi hầu hết những hình thức tấn công thông thường. Hơn nữa, loài sinh vật này cũng có khả năng chịu lạnh. Nó tự đặt mình ở trạng thái đóng băng cho đến khi các nạn nhân tìm thấy nó mà không chút nghi ngờ. Khi biến hình, nó sẽ bật ra thành nhiều hình dạng kỳ lạ và đáng sợ, giống như những mẫu đã được giải phẫu từ những sinh vật mà nó đã đồng hóa trước đó. Chúng có dạng của những chiếc xúc tu, chi của côn trùng, mắt, răng, móng vuốt, thậm chí là mặt người. Sau cùng, cấu trúc tế bào của nó được sắp xếp lại để có thể bắt chước hình dạng mà nó mong muốn. Ngoài ra, The Thing có thể tiếp tục thực hiện một số chức năng một cách bình thường ngay cả khi thiếu đi các cơ quan thị giác, thính giác, khứu giác hoặc các cơ quan khác để tương tác với môi trường bên ngoài. Và nó cũng có khả năng tạo ra các cơ quan hỗ trợ này để thực hiện các chức năng đó. Bất kỳ hình dạng nào của Thing đều sở hữu sức mạnh, tốc độ và khả năng chịu đựng đáng sợ. Chẳng hạn như trường hợp của Kennel Thing. Nó đã khuất phục và đồng hóa những chú chó kéo xe, và đặc biệt là Thing ở dạng con rết có thể áp đảo cả Jonas một lúc, bất chấp kích thước cả hai có chênh lệch lớn cỡ nào. Về bản chất, The Thing cơ bản là một kẻ săn mồi phục kích, cô lập những con mồi tiềm năng hoặc mối đe dọa để tiêu thụ và giả dạng chúng. Trong một số trường hợp nhất định, thường là khi nó bị vạch trần hoặc khi một người bị nó tấn công sắp chết. Việc đồng hóa. Mặc dù The Thing là sinh vật có thể thay đổi hình dạng, nhưng nó phải tiếp xúc với vật chủ để bắt đầu thực hiện quá trình phân tích và sao chép cấu trúc tế bào của mình. Để làm được điều này, các tế bào của nó sẽ bắt đầu tiêu hóa và tái tạo lại vật chủ, cuối cùng là chiếm lấy toàn bộ cơ thể. Ngoài ra, Thing có thể dựa vào dòng máu để nhanh chóng đồng hóa con mồi. Phiên bản Norris Thing đã giết chết Copper bằng cách cắn đứt cả hai tay của anh ta, và vì vậy có lẽ cơ thể đã bị nhiễm tế bào của Thing. Nhưng xác của anh ta không có dấu hiệu hồi sinh như một bản sao, và vì thế kết quả xét nghiệm máu của tử thi sau đó đã cho kết quả âm tính. Cũng có lẽ do Copper đã mất nhiều máu đến nỗi tế bào lây nhiễm không đủ thời gian để lây lan, vì khối cơ thể của anh ta trở nên vô dụng do đã chết. Trở thành bản sao. Sau khi The Thing đồng hóa một sinh vật, nó có khả năng bắt chước sinh vật đó chính xác đến từng ký ức, tính cách, hành động và tất cả những đặc điểm của loài. Ngay cả những dị thường về mặt giải phẫu và những khiếm khuyết về sức khỏe như trái tim yếu ớt của Norris cũng được sao chép. Khi một phần của The Thing bị tách làm đôi thì cả hai phần đó đều trở thành những sinh vật khác biệt và hoạt động riêng lẻ. Ví dụ là khi đầu của Norris Thing mọc chân và cố gắng trốn thoát.
Việc The Thing sẽ biến đổi như thế nào phụ thuộc vào các tình huống đang xảy ra và việc phiên bản The Thing hiện tại có quá nhỏ bé hoặc là đang bị thương hay không. Nếu The Thing được đề cập đến này đang bị thương dưới bất kỳ hình thức nào và nhỏ hơn nhiều so với những con mồi khác hoặc chịu nhiều sức ép hơn, nó thường chỉ thêm khối lượng cho chính bản thân và bắt chước con mồi, hoặc thêm khối lượng vào hình dạng ban đầu của nó để tăng kích thước và sức mạnh chống lại mọi mối đe dọa trong khu vực. Tuy nhiên, nếu Thing tấn công con mồi thành công ở một vị trí an toàn, nó chỉ cần ăn con mồi và tạo ra một bản sao của nạn nhân, sau đó trở lại nơi nó đã ẩn nấp trước đó trong khi tìm kiếm một nạn nhân khác để đồng hóa. Về bản năng, trong tâm trí của The Thing chỉ có việc đồng hóa con mồi và tự bảo vệ bản thân. Như đã thấy, The Thing sẽ ích kỷ, chỉ cứu mỗi bản thân nó, hoặc thậm chí tấn công các hình dạng khác của chính mình để tránh gây chú ý và nghi ngờ. Khi The Thing được bỏ lại một mình với mục tiêu phù hợp, nó sẽ tiến hành tách ra và bắn những xúc tu để cuốn lấy mục tiêu và bắt đầu đồng hóa. Trong một số trường hợp nhất định, sau khi bị phát hiện hoặc nhận ra cơ hội bị phát hiện cao, The Thing đôi khi sẽ thực hiện chiến thuật chia để trị. Như trường hợp của Edward Thing, nó chia thành 3 dạng riêng biệt. Một dạng sẽ tấn công và tiến hành đồng hóa Jonas. Một dạng khác tách ra để đồng hóa con mồi tiềm năng ở một địa điểm an toàn hơn. Và cơ thể chính của Edward Thing đã giết chết Derek và đồng hóa thành công Adam Finch. Điều này cũng được thực hiện bởi Norris Thing, mặc dù kém thành công hơn nhiều so với Edward Thing. Khi bị phát hiện, phản ứng của loài vật này sẽ phụ thuộc vào độ lớn của chúng so với mối đe dọa. Những con nhỏ hơn thường cố gắng trốn thoát và phục kích con mồi khi con mồi mất cảnh giác. Tuy nhiên, đối với những con lớn hơn, chúng thường sẽ tấn công con mồi trực diện và cố gắng áp đảo bất kỳ kẻ thù nào thay vì chạy trốn. Dù vậy, nhưng nếu bản thân nó chưa hoàn toàn biến hình xong, thì nó vẫn sẽ cố gắng chạy trốn. Về trí thông minh, trí thông minh của Thing phụ thuộc vào kích thước mà chúng biểu hiện. Đối với những con nhỏ hơn, chúng thường tỏ ra khá ngốc nghếch, khờ khạo và liều lĩnh, trong khi những con lớn hơn, đặc biệt là những con giả dạng con người, lại khá xảo quyệt, mưu mẹo và toan tính. Ví dụ, chiếc đầu đột biến của Norris ngốc đến nỗi để cho MacReady và bạn bè của anh ta phát hiện trong khi nó vội vã tránh xa khỏi họ, dẫn đến việc bản thân bị thiêu hủy. Vì The Thing có thể thu nhặt ký ức và kiến thức của những người mà nó đã đồng hóa trước đó, nên chúng có thể sử dụng những ký ức và kiến thức từ họ để làm lợi thế cho bản thân. Mặc dù chỉ những kích thước lớn hơn của The Thing mới có khả năng làm như vậy. Ví dụ, Vis Thing, con mà đã đồng hóa nhân vật Sander, có khả năng chiếm quyền kiểm soát UFO và đã đưa nó đến trái đất. Trong khi đó, phiên bản The Thing đã đồng hóa Blair đã chế tạo một chiếc UFO tạm thời và nhận biết được cách thức hoạt động của thuốc nổ khi phục kích MacReady. Nó đã loại bỏ ngòi nổ trước khi lộ diện để đối đầu với MacReady. Tuy nhiên, điều này không phải lúc nào cũng áp dụng cho tất cả các The Thing có kích thước lớn hơn của những dạng Beast Thing, như Beast Thing dạng Rapture. Chúng không có ý định ẩn mình khỏi tầm nhìn, cũng như không mọc ra những cơ quan hỗ trợ hữu ích nhằm mang lại lợi thế cho chúng trong trận chiến như chân, và những hình dạng được chúng lựa chọn tỏ ra kém thông minh. Một lời giải thích hợp lý cho điều này có thể là do sự tự tin thái quá của dạng này đối với kẻ thù, đến mức khiến bản thân chúng tin rằng việc di chuyển để tránh những cuộc tấn công của kẻ thù là không cần thiết, do hình dạng đáng sợ nhưng cố định của chúng. Khi bị phát hiện, The Thing sẽ tấn công bất kỳ ai trong tầm nhìn để tự cứu mình. Điều này phần nào cũng đóng vai trò là một điểm yếu về mặt tâm lý của sinh vật, do trạng thái hung hăng của nó làm bản thân bị mù trước những mối đe dọa nghiêm trọng mà kẻ thù bất ngờ đặt ra. Juliet Thing đã liều lĩnh cố gắng giết chết Kate và những người khác ngay khi nó tiết lộ hình dạng thực sự của mình. Nhưng thật trớ trêu, việc này đã khiến nó bị thiêu hủy. Nếu sống sót sau thử thách từ kẻ thù của nó và tìm cách lẩn trốn, The Thing sẽ lấy lại bình tĩnh để sử dụng trí thông minh ban đầu của chúng một lần nữa. Khi Split Face Thing đối mặt với Sam, nó đã do dự khi nhận ra khẩu súng phun lửa của anh ta. Khả năng tiếp xúc của Thing đối với các dạng sống thực vật hầu như không được biết đến. Việc tiếp xúc duy nhất của nó với đời sống thực vật là ở dạng gỗ hoặc sợi quần áo. Nó không thể hấp thụ những dạng vật chất đó như MacReady từng đề cập. Điều này góp phần giúp chúng ta thấy được Thing không có khả năng hấp thụ tế bào thực vật hoặc tế bào chết. Bản thân The Thing cũng là những bậc thầy thao túng ở một mức độ nhất định. Chúng không chỉ gây nên mối nghi ngờ giữa kẻ địch và nạn nhân, mà nó còn không có biểu hiện ăn hoặc uống bất cứ thứ gì ngoài con người hoặc những chú chó còn sống cả.
và nó cũng sẽ bỏ qua những cái xác nguyên vẹn của người hoặc chó đã bị giết, mặc dù có một lượng sinh khối trong đó sử dụng được. Có lẽ vì nó hiểu được vật chủ tiềm năng sẽ có phản ứng kỳ lạ với sự hiện diện của người mà họ biết là đã bị giết. Có thể có những lý do khác khiến chúng ta không bao giờ thấy The Thing đồng hóa xác chết, là do nó chỉ đồng hóa các nạn nhân còn sống, hoặc là do nó nhận thức được rằng khi xác chết sống lại sẽ làm nổi lên sự nghi ngờ. Điểm yếu và biện pháp đối phó. Mặc dù năng lực đồng hóa đáng sợ và các khả năng khác đã khiến The Thing trở thành một thế lực phản diện đáng gờm, để đối phó với loài sinh vật này, chúng ta có một số phương pháp dùng để phát hiện ra chúng. The Thing không thể đồng hóa các thành phần phi hữu cơ trên cơ thể nạn nhân. Vì vậy, khi nhận thấy một trong những người bạn của họ không đeo bông tai, miếng chám răng, chân tay giả hoặc các thành phần phi hữu cơ khác được mang trên cơ thể, có thể họ đã bị đồng hóa trước đó và trở thành một dạng của The Thing. Tuy nhiên, phương pháp này là phương pháp kém hiệu quả nhất trong việc phát hiện ra loài sinh vật này. Xét nghiệm máu. Có 3 cách để xét nghiệm máu và có thể được thực hiện để phân biệt người thường và người bị đồng hóa thực sự do The Thing ngụy trang. Phương pháp xét nghiệm huyết thanh. Máu của người bị nghi ngờ là The Thing giả dạng được hòa lẫn vào máu không bị nhiễm khuẩn. Phương pháp này cho rằng sẽ có phản ứng nếu người đó do The Thing giả dạng. Cách này vẫn chưa được chứng minh là có hiệu quả, vì The Thing đã nhanh chóng tiêu hủy các bao tải chứa máu không bị nhiễm khuẩn được lưu trữ để tránh bị nghi ngờ. Phương pháp đun nóng kim thử. Khi lấy mẫu máu từ người do The Thing ngụy trang, hơ nóng một đầu kim thử và cho đầu đó vào mẫu máu, máu sẽ nhảy ra khỏi kim. Nếu mẫu máu được lấy từ một người không bị The Thing đồng hóa thì máu sẽ bốc cháy. Phương pháp dùng thiết bị Hypo là một phiên bản tiên tiến hơn của phương pháp trước đó. Thiết bị này trích xuất máu của một người bị nghi ngờ và hòa lẫn mẫu máu đó với một chất hóa học được lưu trữ. Như trước đây, máu sẽ hoạt động và cố gắng trốn thoát, nhưng không thể trốn được vì các nhân tố hóa học đã giết chết nó. Ngoài những phương pháp giúp phát hiện ra The Thing được liệt kê ở trên, còn có những phương pháp để giết chúng như giật điện. Sử dụng phương pháp này để chống lại The Thing vì nó sẽ làm chín các tế bào của The Thing như miêu tả trong tiểu thuyết Who Goes There, cũng như được mô tả ở cảnh một phiên bản Thing từ cơ thể của Norris bất chợt phản ứng bằng cách cắn đứt tay Copper khi người này đang cố gắng sốc điện trên ngực đối với cơ thể Norris. Phương pháp dùng thuốc nổ. Các chất nổ có thể xóa sổ hoàn toàn The Thing và thổi bay nó thành từng mảnh, cũng như làm suy yếu các bit Thing lớn hơn một cách hiệu quả trước khi phần còn lại của chúng bị thiêu hủy. Cách thiêu hủy. Lửa có thể giết các dạng của The Thing vì nó sẽ phá hủy Thing ở cấp độ tế bào, nhưng điều này sẽ có hiệu quả nhất đối với những dạng có kích thước từ trung bình đến nhỏ hơn, vì những con lớn hơn có cơ hội sống sót mặc dù mất đi một số khả năng. Một minh chứng cho việc này là khi một phần của Split Face Thing vẫn còn sống sót mặc dù nó đã bị thương nặng do súng phun lửa của Cage. The Thing còn một điểm yếu nữa là bản thân chúng có một giới hạn trong việc mở rộng kích thước tối đa trong quá trình đồng hóa. Nếu chúng phát triển quá lớn trong khi đồng hóa, điều này sẽ khiến chúng trở thành một khối thịt tan chảy và một số bộ phận cơ thể ngẫu nhiên. Trong trạng thái này, chúng dễ bị cản trở do gặp khó khăn trong việc di chuyển, và vì vậy mà The Thing dễ bị tổn thương hơn. Và đó là tất cả những gì mình muốn giải thích về The Thing. Nếu các bạn thấy video hay, đừng quên bấm đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.